Khoảng 3.000 năm trước công nguyên, con người đã phân biệt được mèo đực và cái. Nhưng đến năm 2026, tôi đã phát hiện ra một giới tính mới của loài mèo. Đó là LGBT, trước mặt mọi người đây không phải là hai mẹ con, mà là hai con mèo đực. hai bọn nó có cà rõ ràng, một con không có sữa với một con không nếm được tí sữa nào, vẫn bí tu ngon lành được. Mà lạ lắm, hai cái con này không mê mèo cái, chỉ mê nhau thôi. Sáp lại liếm thì quá là bình thường. Đây á, thích cắn chân lại còn cắn cổ. Vậy cuối cùng đứa nào công, đứa nào thụ? Nó luôn.